Cái nam ruộng đây là tôi tự dưới ruộng đây, chạy về nhà lấy cái máy ra quay. Kia một thanh niên đang cày ruộng với chiếc máy cày mới mua. Ruộng quá lún vì quá nhiều bùn. Đó, cánh đồng mênh mông. Đố các bạn biết mảnh ruộng này bao nhiêu mét vuông? Đố các bạn đoán được đấy. Bên đây cũng có một thanh niên đang làm. À, đây không thanh niên, đây là trẻ trâu thôi. Chắc 10 tuổi, 12 tuổi gì ạ. Đó, nói máy cày rất siêu. Bạn nghe thấy tiếng con gì kêu không? Cọc mé quá trời luôn. Đó, làm ruộng thì cũng có gì đâu, phai xong rồi xả rồi bỏ phân phun thuốc, xong gặt xong vợ xong sau một mùa, nói vậy thôi chứ 3-4 tháng trời. Cao như này còn bị lụt này, đó nước lên là vẫn lụt. Các bạn thấy mấy cái đường trắng trắng không? Đấy là mấy cái bờ bao người ta bao lại để trồng lúa ở dưới vụ đông xuân á. Còn vụ này là nó lụt rồi. Còn cái máy múc kia nó cách chỗ tôi ngồi có tầm 2 cây số á, xa phết đấy. Đấy là đi đường thẳng nhá, đi đường vòng nó phải 7-8 cây á. Đó, cứ quyện đi quyện lại chỗ kìa. Bác nào thích chơi lộc vừng không? Em có cây lộc vừng quá trời hoa luôn. Ôi. Đây cho một tí màu me gọi là hoa huyết. Ai biết đây là hoa gì không? Mắc đẹp luôn. Chắc ai cũng biết. Đẹp không? Cái ao của tôi, cái cây này nó bao kín luôn, mới đầu vớt có một nhánh này, nó đẻ ra kín ao luôn. Ăn mía không? Đây mía miễn phí luôn, một khóm. Bơ một cây một quả. Còn nhà cùi bắp của tôi kia, rồi dưới nhà nấu mấy trăm năm rồi. Con thú hoang dã gì? Nhái. Hoa đẹp quá. Hoa lục bình. Wow, đẹp luôn.
dục, chuối, ai ăn chuối không? Không có quả, xoài kìa. Đầy quả luôn. Thôi, chào các bạn nhé. Nếu thấy hay, đừng quên đăng ký kênh. Đó. Ấn vào cái mặt góc phải dưới màn hình nhé. Đó là nút đăng ký ấy. Cảm ơn nhé. Goodbye. Đây là con rắn nước. Hãy coi chừng. Rắn hoa cỏ. Nếu phải hoa cỏ. Con rắn lục. À không phải rắn lục. Con rắn gì ấy? Còn là rắn nước thôi. Con này bán 20 ngàn một ký. Một cú đớp của nó có thể chết 100 người. À một con róc cành đang vào lại cành. Đây con ốc, ốc bươu, ốc vừa, ốc bươu. À, ốc bươu không? Mà chắc con này ốc bươu vàng quá. Ốc bươu vàng này. Nó nõm cái này xuống này. Đây. Ốc bươu đầy ruộng luôn. Ốc ốc ốc.